Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tận thế bất ngờ vô cùng, lũ lụt ập đến. Ban đầu không ai ngờ được. Cơn mưa cực lớn này lại kéo dài suốt cả một đêm. Sau một tháng trời nắng nóng kéo dài, cuối cùng cũng có một cơn mưa lớn. Những người trú mưa trước siêu thị đều không thể không reo lên. Mưa rồi, mát quá đi. Mát mẻ hơn nhiều. Tôi nhìn lên bầu trời, mưa càng lúc càng lớn, không khỏi cau mày. Dù mưa của thật giúp giảm nhiệt rất nhiều, nhưng tôi lại mắc chứng sợ mưa. Vì 2 năm trước, vào một đêm mưa, tôi đã vô tình lái xe lao xuống sông, suýt chút nữa mất mạng. Kể từ đó tôi có ám ảnh với nước. Thậm chí chỉ cần thấy mưa cũng thấy lo. Tôi nhìn vào dự báo thời tiết, từ hôm nay sẽ có mưa kéo dài. Tôi không muốn ra ngoài trong những ngày mưa. Có lẽ tôi cần phải tích trữ đủ đồ ăn trong một tuần. Tôi vào siêu thị và bắt đầu mua sắm. Đầu tiên là 10 hộp bít tết, 10 cân cánh gà đông lạnh, 5 gói hoành thánh, 4 gói bánh trôi. Đây đều là những món tôi yêu thích. Những món này đủ để tôi ăn cả tuần. Nếu tiết kiệm, thậm chí ăn 1 tháng cũng được. Nhà tôi ở tầng 3 của một khu chung cư tầm trung. Sau khi chuyển đồ về nhà, mưa hình như còn to hơn. Tiếng mưa đánh rầm rầm lên cửa sổ, giống như muốn đánh vỡ cửa sổ vậy. Lúc này tôi hơi lo cho bố mẹ, gọi điện thoại cho họ. Họ ở quê trong núi, cơn mưa lớn cũng ảnh hưởng không nhỏ đến họ. Hân Nhi, con nhớ chú ý an toàn nhé. Mưa lớn quá, coi chừng đấy. Mưa còn có sức tàn phá mạnh, bố tôi nhắc nhở qua điện thoại. Ông đã nhiều năm không thấy cơn mưa lớn như vậy. Bố ơi, bố mẹ phải chú ý an toàn đấy. Con sẽ không gặp vấn đề gì đâu. Dạo này con cũng sẽ không ra ngoài. Bố tôi liên tục bảo tốt. Nếu nước ngập nhớ chạy lên chỗ cao. Chạy lên mái nhà. Bố tôi biết tôi sợ mưa, nên ông cứ dặn dò tôi mãi. Cúp máy. Tôi rửa mặt xong, rồi chìm vào giấc ngủ. Khi tôi tỉnh dậy, đã là sáng hôm sau. Nhưng tiếng gió rít và mưa vẫn không ngừng. Mưa như hàng nghìn viên đá đập vào cửa sổ. Cơn mưa này đã kéo dài suốt cả một đêm. Tôi kéo rèm cửa nhìn ra ngoài, mưa lớn quá. Mà sương mù quá dày, không thể nhìn rõ khu dân cư nữa. Lúc này trong nhóm cộng đồng của ban quản lý tòa nhà có thông báo, kính gửi các chủ sở hữu. Hiện tại cơ quan khí tượng đã phát đi cảnh báo mưa lớn đỏ. Mong mọi người chú ý an toàn, cố gắng đừng ra ngoài, nhớ đóng chặt cửa sổ để tránh thiệt hại. Cảnh báo mưa lớn đỏ có nghĩa là trong vòng 3 giờ tới, lượng mưa sẽ đạt trên 100 mm. Lượng mưa này thực sự là rất lớn. Nhóm chủ sở hữu rất náo nhiệt, nhưng mọi người vẫn không hoảng loạn. Một số người thậm chí còn đùa nói, không ngại nếu mưa thêm vài ngày nữa cho mát mẻ. Đến ngày thứ 3, mưa vẫn chưa dừng. Trong nhóm bắt đầu có người phàn nàn rằng quá vô lý. Mưa từ hôm kia đến giờ vẫn không dứt, vẫn còn rất lớn. Nhà để xe đã bắt đầu bị ngập nước. Ai có xe ở nhà để xe thì mau lái đi. Mưa quá lớn, không thể ra ngoài mua đồ ăn. Hy vọng ngày mai mưa sẽ dừng lại. Tôi không tham gia vào cuộc thảo luận, vì tôi đã tích trữ đủ đồ, nên tạm thời không lo lắng về đồ ăn. Tôi không tin rằng cơn mưa này có thể kéo dài cả tuần. Tuy nhiên, nó thật sự kéo dài suốt một tuần. Mỗi sáng thức dậy, tôi đều nhận thấy mưa vẫn không hề giảm. Cửa sổ của tôi đã bắt đầu rung. Nước mưa đã thấm vào qua khe cửa. Điều này khiến tôi không khỏi lo lắng. Bố mẹ gọi điện mấy lần hỏi thăm tình hình. Tôi chỉ có thể nói không sao, mọi thứ đều ổn. Thực ra tôi cảm thấy không ổn chút nào. Suốt 7 ngày, dù là ngày hay đêm, mưa vẫn không ngừng. Cơn mưa liên tục đã khiến thành phố Hải Tinh nơi tôi ở lên hắt xớt. Các thành phố khác cũng mưa liên tục, chỉ là không dữ dội như Hải Tinh. Tôi đã cố tình tra cứu thông tin liên quan, thấy rằng Đông Nam Á, châu Âu và Bắc Mỹ cũng bắt đầu mưa kéo dài. Điều này thật không bình thường. Tôi vốn đã sợ mưa. Lúc này đầu óc tôi suy nghĩ rất nhiều, không tự giác liên tưởng đến thời kỳ diệt vong của các loài sinh vật trên trái đất. Cũng đã có cơn mưa kéo dài 200 triệu năm. Sau đó khủng long đã trỗi dậy. Suy nghĩ thật đáng sợ.
Thật đáng sợ. Hy vọng cơn mưa này không phải là sự khởi đầu của biến đổi khí hậu lớn. Nếu mưa tiếp tục cả tuần nữa, thành phố có thể sẽ bị tê liệt. Lại có thông báo khẩn từ ban quản lý trong nhóm. Thông báo khẩn cấp. Chỉ các chủ sở hữu ở tầng 1 của các tòa nhà mới cần chuyển đồ đạc kịp thời. Hiện tại, khu dân cư đã bị ngập rộng khắp. Mưa rất có thể sẽ dâng lên tầng 1. Thông báo vừa được phát đi, mọi người đều hoảng loạn. Tầng 1 sắp bị ngập rồi. Nhà để xe dưới tầng hẳn đã thành hồ nước rồi. Khu nhà chúng tôi không cao lắm, nhưng chắc không đến nỗi bị ngập đâu. Không thể nào. Khu này không có hệ thống thoát nước sao? Mưa lớn suốt 1 tuần rồi. Chỗ nào cũng có thể bị ngập. Tôi vừa gọi điện cho đội cứu hỏa, nhưng không thể liên lạc được. Khắp nơi đang hỗn loạn. Tôi cũng không khỏi cảm thấy hoang mang. Nỗi sợ nước của tôi không phải ai cũng có thể hiểu được. Tôi thật sự rất sợ mưa sẽ ngập đến tầng 3 của tôi. Lúc này tôi không thể không nhớ lại lời bố tôi đã nói. Nếu nước dâng lên, phải chạy lên chỗ cao. Tôi lập tức lên tầng 31 của tòa nhà này. Tầng này có 6 căn hộ. Một căn thì suốt năm không có người ở, nhưng đã bị khóa. Tôi thử đẩy một chút, nhưng không thể mở được. Đành phải quay về nhà. Cả đêm hôm đó tôi không ngủ được, mơ thấy cảnh tôi bị rơi xuống nước trong xe. 7 giờ sáng, tôi tỉnh giấc, không nghe thấy tiếng mưa. Mưa đã ngừng rồi. Tôi mừng rỡ. Thảm họa đã qua rồi sao? Tôi chăm chú nhìn thông báo của cơ quan khí tượng địa phương. Thông báo nói rằng mưa đã dừng. Tôi lẽ ra phải thở phào nhẹ nhõm, nhưng khi lên mạng, tôi phát hiện ra rằng vẫn còn rất nhiều nơi trên cả nước vẫn đang mưa. Một số vùng vốn dĩ khô hạn cũng bắt đầu mưa. Rồi tôi xem tin tức quốc tế. Tin tôi đập thình thịch. Thủ đô Ấn Độ đang chịu trận mưa lớn chưa từng có trong 100 năm. Một khu ổ chuột lớn bị ngập. Mọi tuyến tàu điện ngầm ở New York bị ngập, gây ra tai nạn chết người nghiêm trọng. Những tin tức này mang theo một cảm giác tận thế rất rõ rệt. Tôi nhíu chặt mày nhìn lên bầu trời ngoài kia. Nhưng bầu trời vẫn đè nặng. Nỗi sợ mưa trong tôi khiến tôi không thể không nghĩ ngợi. Tôi luôn nghĩ về cơn mưa kéo dài 200 triệu năm. Suy nghĩ một lúc, tôi quyết định đến siêu thị và bắt đầu tích trữ thực phẩm thực sự. Lá rơi bắt đầu xuất hiện, lũ lụt ập đến. Ban đầu không ai ngờ được cơn mưa cực lớn này lại kéo dài suốt cả 1 năm. Vì vậy tôi vội vàng đến siêu thị. Trong siêu thị có khá nhiều người, nhưng đa số chỉ mua sắm đồ dùng hàng ngày. Không ai đặc biệt tích trữ thực phẩm. Có lẽ mọi người đều nghĩ mưa sẽ tạnh thôi. Còn tôi thì không do dự, bắt đầu tích trữ thực sự. 60 túi cánh gà và đùi gà, 60 gói xúc xích, 40 hộp bánh quy nén, 3 thùng mì ăn liền, 3 thùng nước khoáng. Ngoài ra, tôi còn mua đèn pin và sạc dự phòng khi cúp điện đột ngột. Nhân viên thu ngân của siêu thị thấy vậy đều rất ngạc nhiên. Tôi cũng không quan tâm, tìm người kéo hàng và mang hết về nhà. Những đồ ăn này nếu tiết kiệm tôi có thể ăn 3-4 tháng. Hơn nữa nhà tôi còn một bao gạo lớn. Nếu không có cúp điện thì có thể ăn lâu dài. Tiếp theo, tôi lại ghé qua hiệu thuốc gần đó. Mua đủ loại thuốc phòng ngừa sốt và tiêu chảy, các loại thuốc khác. Nhưng những thứ này vẫn không thể khiến tôi cảm thấy an tâm. Nỗi sợ lớn nhất của tôi là bị nước ngập. Nhà tôi ở tầng 3, thực sự quá thấp. Phải nghĩ cách chuyển lên chỗ cao hơn. Tôi bỗng nghĩ ra một ý tưởng. Vì vậy tôi đã nhắn tin riêng cho một người trong nhóm chủ sở hữu. Anh ta là chủ sở hữu căn hộ 3105, tầng 31 của tòa nhà này. Vì anh ta sống lâu dài ở ngoài, nên căn hộ của anh ta luôn cho thuê. Tôi trực tiếp nói với anh ta, tôi đã thuê căn hộ của anh ta. Căn hộ đầy đủ nội thất, 3,0 tệ mỗi tháng, thuê 3 tháng trở lên. Sau khi tôi chuyển tiền thuê, chưa đầy một lúc, anh ta đã bảo ban quản lý đưa chìa khóa căn 3105 cho tôi. Tôi không dám lãng phí thời gian. Tôi bắt đầu chuyển đồ, vận chuyển từng chuyến, lên xuống không biết bao nhiêu lần, mang hết đồ của tôi lên căn 3105. Đến 9 giờ tối mới hoàn thành việc.
Tôi mệt đến mức gần như kiệt sức, nhưng tôi vẫn cố gắng kiểm tra lại tất cả cửa sổ và cửa ra vào, đến khi chắc chắn đã khóa kỹ. Giờ thì tôi đã ở tầng 31. Với đầy đủ đồ đạc, tôi cảm thấy rất an toàn. Vừa thở phào, ngoài cửa sổ bỗng nghe thấy tiếng động rào rào. Lòng tôi thắt lại, nhìn ra ngoài, mưa lại đến rồi. Mây đen cuồn cuộn, giống như quái vật muốn nuốt chửng cả thế giới, làm tôi cảm thấy sợ hãi. Mưa đập mạnh vào cửa sổ. Cơn mưa lớn hơn nữa lại đến. Mặc dù tôi đã chuẩn bị đầy đủ, nhưng tôi vẫn không thể ngừng cảm thấy sợ hãi. Ban quản lý nhanh chóng phát thông báo. Gặp sự cố quá bận, nhắc mọi người đừng ra ngoài, đóng chặt cửa sổ. Các chủ nhà trong nhóm mắng mỏ. Sao lại mưa nữa rồi? Cơ quan khí tượng không phải đã nói là không mưa sao? Cái thời tiết chết tiệt này sao mãi không dừng? Nước trong Gaza còn chưa rút, giờ lại mưa tiếp, chắc là xong rồi. Nhà để xe của khu tôi đã bắt đầu bị ngập. Với tốc độ của cơn mưa này, tầng 1 có lẽ sẽ bị ngập nhanh thôi. Như tôi đã đoán, cơn mưa tiếp tục đến tận 1 giờ sáng. Trong tiếng mưa ầm ầm, tôi còn nghe thấy tiếng la mắng của người. Đó là từ tầng 1. Tôi ở tầng 31 mà vẫn nghe thấy. Có thể thấy có bao nhiêu người đang mắng. Tôi nhíu mày lại. Chắc chắn tầng 1 đã bị ngập rồi. Tiếng ồn trong hành lang. Rõ ràng là các chủ nhà tầng 1 đang chạy lên tầng trên. Các chủ nhà tầng 31 đều mở cửa ra ngoài. Tiếng của hàng xóm truyền đến. Chúng ta mau xuống giúp đỡ đi. Đừng để người bị ngập nước. Họ chắc chắn là người tốt. Nhưng tôi không thể làm vậy, vì tôi sợ nước. Tôi không muốn xuống để tiếp xúc với nước. Trong nhóm cũng đang trò chuyện sôi nổi. Một số chủ nhà ở tầng cao nói sẽ giúp di rời đồ đạc. Cũng có người đề xuất để các chủ nhà tầng thấp góp phần giúp đỡ. Tinh thần tương thân tương ái đang được phát huy. Còn tôi thì chú ý đến các tin tức trên toàn quốc. Toàn bộ mạng xã hội đang thảo luận về cơn mưa lớn này. Cơn mưa lớn trên toàn quốc có thể gây ra trận lũ lớn chưa từng có ở khu vực trung và hạ lưu sông Dương Tử. Sân bay ma quái bị ngập. Hệ thống thoát nước ở thủ đô đã hoàn toàn hỏng. Những tin tức này khiến tôi rùng mình. Ban đầu, thành phố Hải Tinh nơi tôi ở đứng đầu danh sách hot search. Nhưng giờ thì Hải Tinh không còn quan trọng nữa. Điều này chứng tỏ cơn mưa này thật sự quá mạnh mẽ. Những thành phố kinh tế lớn trong nước cũng sắp bị ngập. Các cấp trên không thể giải quyết hết vấn đề của chúng tôi ở những thành phố nhỏ này. Lưng tôi lạnh toát. Không chỉ vì nỗi sợ nước trong tôi, mà còn vì những tin tức thảm họa từ khắp nơi trên đất nước. Tôi lại một lần nữa nghĩ đến cơn mưa kéo dài 200 triệu năm. Cơn mưa này không thể bình thường được. Nó không thể giải thích bằng lý thuyết thông thường. Đây có thể là dấu hiệu của một cuộc tuyệt chủng sinh học. Ngày tận thế đã đến, lũ lụt ập đến. Ban đầu không ai ngờ được cơn mưa cực lớn này lại kéo dài suốt cả 1 năm. Tôi sợ đến mức hoảng hốt, vội vàng lên mạng tìm kiếm thông tin liên quan. Chẳng hạn như nếu mưa kéo dài, sẽ gây ra những hậu quả gì. Hiện tại Gaza và tầng 1 của khu tôi đã bị ngập rồi. Nếu bạn liên tục kéo dài trong 1 tháng, 3 tháng hoặc thậm chí là 1 năm, hậu quả sẽ không thể tưởng tượng nổi. Tôi vội vàng tìm kiếm cách tự cứu khi có mưa lớn kéo dài. Nhưng tìm kiếm mãi, mà không tìm thấy cách tự cứu chi tiết. Dường như chỉ còn cách trốn ở nơi cao. Nếu mưa cứ tiếp tục, khoảng 1 tháng nữa điện lực sẽ bị hư hại, có thể sẽ cúp điện, mất mạng, và hàng nghìn người sẽ mắc bệnh vì độ ẩm. Chưa đến 2 tháng, các khu vực thấp sẽ bị ngập. Nhiều nơi sẽ xảy ra lũ lớn, sạt lở đất và các thảm họa khác. Tiếp theo là đến 3 tháng, nạn đói nhỏ sẽ bắt đầu. Khắp nơi là người chết đói. Nếu đến tháng thứ 4, dịch bệnh sẽ bắt đầu lây lan. Sau 6 tháng, động thực vật sẽ chết hàng loạt. Các khu vực thấp sẽ bị ngập trong nước lũ. Chưa đến 1 năm, chỉ còn lại các khu vực cao và núi cao. Toàn cầu có thể sẽ không còn nhìn thấy đất liền nữa. Thật đáng sợ quá. Tôi không thể ngừng suy nghĩ linh tinh. Nếu trong vài tháng tới hoặc thậm chí 1 năm,
Tôi phải làm sao? Cha mẹ tôi thì sao? Tôi vội vã gọi điện cho bố mẹ. May mà vẫn còn tín hiệu. Bố tôi lo lắng nói. Sinh ơ, trời hôm nay thật bất thường. Con phải lên núi thôi. Núi Hải Tâm cao hơn 2.000 mét. Con có hang động để trú. Bố tôi bình thường hay nói lớn, lần này lại muốn lên núi. Có vẻ như ông thật sự sợ rồi. Làng chúng ta có bị ngập không? Ngày hôm qua đã bị ngập rồi. Lũ bùn đá đã cuốn trôi nửa làng. Rất nhiều người đã không qua khỏi. Giọng của bố tôi nghẹn ngào. Tại sao con không nói sớm với bố? Con sợ bố lo lắng. Bên đó của con cũng không dễ dàng gì. Con đã xem tin rồi. Khu tiểu đoạn hộ ở các khu vực đều bị ngập. Con nhanh chóng tìm nơi cao để trú đi. Con bảo là con đang ở tầng 31 rồi. Đồ ăn đủ cả rồi. Bảo ông đừng lo lắng nữa. Các bạn nhanh chóng tập hợp dân làng mang theo đồ ăn thức uống. Nhanh chóng lên núi Hải Tâm tránh đi. Được rồi, chúng tôi biết rồi. Sinh ơ, con cũng nên tìm cơ hội lên núi Hải Tâm đi. Đây là ngọn núi cao nhất của chúng ta. Dù thế nào cũng không bị ngập. Câu này khiến tôi bừng tỉnh. Đúng rồi, sao tôi lại ngớ ngẩn thế? Tôi cũng nên đi lên đó với bố mẹ. Nếu lên núi Hải Tâm, vào hang động ẩn nấp, cao 2.000 mét. Lũ lụt dù mạnh mấy cũng không thể ngập được. Hơn nữa Hải Tâm là khu du lịch, có bậc thang lên núi. Trên đỉnh và giữa núi đều có các công trình, quá thích hợp để tránh né. Nhưng bây giờ tôi không thể đi được, khắp nơi đều bị ngập. Không có thuyền thì không thể rời đi. Và tòa nhà tôi đang ở có độ cao 31 tầng, cũng đã hơn 100 mét. Nước mưa mà lên tới tầng 31 thì em là hơi khó. Trừ khi thật sự mưa kéo dài mấy tháng. Tôi cố gắng trấn an bố, hiện tại tôi vẫn ổn. Nếu có cơ hội tôi cũng sẽ chạy lên núi Hải Tâm. Cúp máy, tôi cảm thấy tinh thần đã rất mệt mỏi. Lo lắng và sợ hãi quá mức khiến tôi cảm thấy choáng váng. Tôi vội vàng nấu chút gì đó ăn. Ăn no rồi. Tôi rửa mặt một chút rồi chui vào giường. Đêm này chắc chắn không bình yên. Trong tầng vẫn ồn ào. Vì tinh thần không tốt, nghe thấy tiếng ồn, tôi lại nhanh chóng ngủ thiếp đi. Sáng hôm sau, tôi bị đánh thức bởi cơn ác mộng. Tai tôi nghe thấy tiếng mưa dữ dội bên ngoài cửa sổ, giống như là tiếng thét của trời đất, kèm theo tiếng gió rít gào đến, đập vào cửa sổ ầm ầm. Tôi bước ra phòng khách và bị giật mình, bởi vì phòng khách đã ngập một lớp nước. Một góc trần nhà đang rò rỉ nước. Khe cửa sổ cũng liên tục có nước mưa rỉ vào. Đây chính là nhược điểm của tòa nhà cao tầng dưới cơn gió bão táp. Trên tầng cao mà không bị rò rỉ nước thì khó. May mà hệ thống thoát nước của căn nhà làm khá tốt. Nước mưa không thể tích tụ quá nhiều, nhưng nhìn vào mà cảm thấy bực bội. Tôi chuyển đồ ăn qua phòng ngủ, mang hết qua bên đó, không để bị ướt. Còn phòng khách, tôi không thể làm gì, cũng không thể làm gì được. Xem tin nhắn trong nhóm, đã hỗn loạn hết rồi. Bố mẹ tôi và gạo nhà tôi đều bị ngập hết rồi. Sắp chết đói rồi. Nhà ai có đồ ăn, tôi mua với giá cao. Căn nhà trị giá hơn 3 triệu của tôi giờ đã bị ngập. May mà hàng xóm ở tầng trên đã giúp đỡ gia đình tôi. Rất cảm ơn. Sự hoảng loạn và nỗi buồn lắng đọng trong nhóm. Nhưng mọi người vẫn đang giúp đỡ lẫn nhau, chờ đợi cứu viện. Tôi nhìn thấy họ yêu thương nhau. Trong lòng tôi lại có một nỗi lo. Nếu cơn mưa này kéo dài 2 tháng, 3 tháng, liệu mọi người còn yêu thương nhau như bây giờ không? Lúc đầu không ai nghĩ tới cơn siêu bão này lại kéo dài suốt 1 năm. Nếu cơn bão này cứ tiếp tục, liệu mọi người vẫn sẽ giúp đỡ lẫn nhau như bây giờ không? Liệu họ còn yêu thương nhau không? Đến lúc đó, thực phẩm thiếu thốn, nhà cửa ẩm ướt, bệnh nhân khắp nơi, cả tòa nhà em rằng sẽ trở thành địa ngục. Tôi thừa nhận rằng suy nghĩ này thật ích kỷ và không đạo đức. Nhưng tôi thật sự sợ hãi. Tôi sợ rằng mặt tối của nhân tính sẽ bùng nổ. Vì vậy tôi vội vàng bước ra khỏi phòng khách, dẫm lên nước mưa để kiểm tra xem cửa đã khóa chưa. Sau đó tôi đem tủ lớn đến, đẩy chặt vào cửa rồi mới yên tâm. Nếu có ai đến gõ cửa,
Tôi sẽ không lên tiếng và giả vờ như đã chết. Dù sao thì căn hộ này luôn cho thuê. Không ai biết tôi đã chuyển đến ở. 3 ngày liên tiếp, cho đến khi mất điện, không ai đến gõ cửa. Mặc dù tầng 311 đã có khá nhiều người, nhưng họ đều vào ở nhờ nhà người khác. Và cơn mưa ngày càng nặng hơn, cảnh báo đỏ cũng không thể diễn tả được. Ban quản lý cũng không thấy động tĩnh gì, chắc là phòng quản lý cũng đã bị ngập. Nước mưa trong phòng khách ngày càng nhiều, tôi chỉ có thể dùng cây lau nhà để hút nước, thoát nước. Đến trưa, dạo này tôi không có khẩu vị gì, chỉ ăn ít bánh quy ép thay bữa trưa. Nhưng lúc đó tôi lại nghe thấy tiếng khóc từ ngoài. Tầng 2 và 3 đều bị ngập. Nhà tôi đã mất rồi. Trời ơi, thật là đáng sợ. Tôi thấy tầng 4 cũng sắp bị ngập. Theo tình hình nước như thế này, các cơ quan và bộ phận trong thành phố chắc chắn cũng đã bị ngập hết. Thực sự quá đói rồi. Ai có thể chia cho chúng tôi chút thức ăn? Xin cầu cửu, không khí tuyệt vọng đang lan rộng. Nhanh hơn cả nước mưa. 1 tuần đã trôi qua. Cơn mưa lớn đã kéo dài hơn 1 tháng rồi. Ngoài ngày tôi ra ngoài tích trữ đồ thì mưa chưa từng ngừng. Suốt thời gian còn lại đều mưa suốt. Tôi trốn trong phòng ngủ không dám ra ngoài. Phòng khách ngoài kia toàn nước. Hệ thống thoát nước đã không thể chịu đựng nổi. Tôi sợ rằng phòng ngủ cũng sẽ bị ngập nhanh thôi. Tôi dùng băng dính lớn dán kín khe cửa, hy vọng có thể duy trì lâu hơn. May mà tôi đã mua nhiều pin sạc dự phòng. Pin điện thoại vẫn còn đủ dùng. Tôi dùng dữ liệu di động để lướt web và xem tin tức mới nhất. Do mưa lớn trên toàn quốc, các cơ quan và bộ phận ở khắp nơi đã tê liệt. Trên mạng đầy những lời cầu cứu của người dân các địa phương. Chúng tôi cần cứu trợ. Cả khu vực đại thung lũng của chúng tôi sắp bị ngập. Cầu cứu tắt thành phố. Sông Châu Giang vỡ đê rồi. Tôi ở Mỹ. Cơn bão và sóng thần đã xóa sổ bờ Tây. Liệu tôi có thể cầu cứu đại sứ quán không? Tôi nhìn thấy những tin nhắn này. Khuôn mặt tôi tái xanh, ngón tay tôi không ngừng run rẩy. Có lẽ đây thật sự là một cuộc tuyệt chủng sinh học. Ngày tận thế đang đến gần. Cơn mưa lớn kéo dài hơn 1 tháng đã khiến cả thế giới rơi vào sự sụp đổ. Và đây chỉ mới là bắt đầu. Dù bây giờ mưa đã ngừng, số người thương vong có lẽ sẽ lên đến hàng triệu. Nếu cơn mưa tiếp tục, kéo theo nạn đói, xác chết sẽ bắt đầu phân hủy, bệnh dịch sẽ bắt đầu lây lan. Tôi vừa suy nghĩ vừa tiếp tục lướt tin, nhưng phát hiện không thể tải lại trang. Tin tôi trùng xuống, mạng đã hoàn toàn mất. Hiện tại mất nước, mất điện, mất mạng, mọi người giờ chỉ là những hòn đảo cô độc, những sinh vật đáng thương đang vật lộn, chỉ còn cách tự sinh tự diệt. Nhưng ngay lúc đó, từ xa bỗng vang lên tiếng động ầm ầm, kèm theo tiếng hô hoán của rất nhiều người. Trời ơi, đó là gì vậy? Là sóng thần, sóng thần. Nước lũ đang đến. Chạy đi, tôi bị hoảng sợ đến run rẩy. Tôi ngay lập tức chạy đến cửa sổ nhìn ra ngoài, nhưng thấy nước lũ từ phía bắc đang tràn đến. Chắc chắn là do địa hình núi phía bắc đã tạo ra sóng thần trên đất liền. Các tòa nhà cao tầng của khu phố chúng ta sẽ phải đối mặt với trận lũ quét đáng sợ. Tôi bị cảnh tượng trước mắt làm cho sững sờ. Đầu óc tôi trống rỗng. Tôi lúng túng lùi lại vào phòng, tìm một góc, cuộn người lại. Tôi chỉ biết cách trốn động đất, không biết cách trốn lũ. Phản ứng theo bản năng là tìm góc tường, tìm nơi có chỗ dựa để ẩn nấp. Tôi lại nắm chặt vali bên cạnh. Trong vali có thực phẩm và thuốc khẩn cấp. Nếu may mắn vượt qua được cơn lũ, ít nhất tôi còn có một ít vật dụng khẩn cấp. Nhưng tòa nhà này có thể chịu được không? Có bị sập không? Sức phá hoại của lũ không kém gì động đất. Nỗi sợ hãi không xác định bao trùm lên tôi. Lúc này tiếng gió ngoài cửa sổ càng lúc càng gần, giống như tiếng gầm rú của quái thú cổ đại, làm da đầu tôi tê dại. Ngoài cửa truyền đến tiếng bước chân hỗn loạn và tiếng la hét. Chạy đi, nước lũ cao quá. Mọi người nhanh lên tầng thượng, đừng ẩn nấp ở tầng thấp. Chạy lên trên tầng 20 trở lên. Ẩn trong nhà không có tác dụng, phải lên tầng cao. Mọi người vội vã chạy lên tầng trên. Nếu vẫn ở tầng thấp thì chắc chắn sẽ chết. Con lũ này không khác gì một trận sóng thần khủng khiếp.
Nó sẽ nhấn chìm mọi thứ trên đường đi. Toàn bộ thành phố Hải Tâm sẽ trở thành biển cả. Tôi nghiến chặt răng, khép chặt môi. Hai tay nắm chặt vali. Tiếng thét trong hành lang ngoài kia không ngừng vang lên. Một số cư dân không kịp lên tầng. Bị nước cuốn trôi, không biết họ đã bị cuốn đi đâu. Tôi nghe thấy tiếng tường vỡ ra. Ngay lúc này, một tiếng động ầm ầm vang lên. Lưng tôi bị một lực mạnh đẩy về phía sau. Cả người tôi bị chấn động. Tôi hét lên khi nhìn thấy gió lớn ùa vào từ góc tường. Ngay lúc này, một tiếng động mạnh lại vang lên. Lưng tôi bị một lực mạnh đẩy về phía sau. Cả người tôi bị chấn động. Tôi hét lên khi nhìn thấy gió lớn ùa vào từ góc tường. Gió lớn đến rồi. Nước hồ như những con quái thú hung dữ đang tiến về tòa nhà khu chung cư chúng tôi. Cả tòa nhà đang rung chuyển. Cả người tôi đổ mồ hôi lạnh. Ký ức đau đớn về vụ đuối nước 3 năm trước dường như cũng ùa về. Cơn mưa bão dữ dội, nước hồ lạnh giá. Nỗi đau ngạt thở bao trùm tôi. Vô số vết nứt xuất hiện. Trần nhà dường như đã nứt ra. Tôi bám chặt vào góc tường. Trong cơn hoảng loạn tột cùng, tôi ngửi thấy mùi bùn thối. Nước lũ đã cuốn lên đến tầng 311. Phòng tôi đầy nước lũ vàng ươm, trộn lẫn với đủ thứ mùi hôi thối của sự mục nát. Tôi nghĩ thầm, chết chắc rồi, nước lũ cao như vậy đã trực tiếp tràn lên đến tầng 311, chắc chắn tôi sẽ bị ngập. Cái chết đã đến gần như thế này. Tuy nhiên, trời không quá tàn nhẫn với tôi. Ngoài những đợt sóng nước cuồn cuộn, con sóng lớn không tràn vào. Có nghĩa là nước lũ không vượt qua được tầng 311. Nó có thể đã ngập đến tầng 20. Đuôi sóng đã quét qua tầng 311. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Nhưng chưa kịp yên tâm, toàn bộ tòa nhà bắt đầu rung chuyển. Cả tòa nhà đang lắc lư mạnh mẽ. Rõ ràng, cảm giác cơ thể tôi như đang bị trượt về phía trước. Không tốt, toàn bộ tòa nhà đang nghiêng. Chắc chắn là do nước lũ cuốn đổ một trong các cột trụ của tòa nhà. Tình hình lúc này cực kỳ nguy hiểm. Vì tòa nhà đang nghiêng, điều này chứng tỏ nó không còn an toàn nữa. Dù tôi ở tầng 311 cũng không có tác dụng. Vì sớm muộn gì nước lũ cũng sẽ cuốn trôi cả tòa nhà. Tiếng la hét vẫn không ngừng. Tôi nghe thấy tiếng phụ nữ hàng xóm la lớn cứu tôi với. Tòa nhà sắp sập rồi. Giờ phải làm sao đây? Tôi hoàn toàn không dám động đậy. Tôi vốn đã sợ nước rồi. Giờ lại đối diện với lũ và khả năng tòa nhà sập. Tôi sợ đến mức gần như sắp ngất. Chỉ có thể co rúm trong góc tường như một con đà điểu. Nhưng từ trần phòng ngủ truyền đến tiếng động. Giống như bê tông và thép đang vỡ ra. Chắc chắn là tòa nhà đang bị nén lại do nghiêng. Trần nhà trên đầu tôi sắp vỡ rồi. Ngay sau đó, một tiếng cắc vang lên. Một vài mảnh vỡ rơi xuống. Tiếng vỡ vụn ngày càng dày đặc. Giờ phút sinh tử. Cuối cùng tôi cũng có chút dũng khí. Tôi phải rời khỏi đây. Tôi không dám liều. Nếu cả trần nhà rơi xuống, tôi sẽ bị kẹt ở lại đây. Thậm chí có thể chết ngay tại chỗ. Mọi vật dụng của tôi đều ở trong phòng ngủ. Nhưng lúc này, tôi chỉ có thể mang theo vali bên cạnh và chạy ra ngoài. Mới vừa ra khỏi phòng, chân phòng ngủ liền sập xuống, đập nát cả giường. Tôi sợ hãi nhìn vào phòng khách, nhưng phát hiện trần phòng khách cũng đã nứt ra. Nước mưa liên tục thấm vào. Điều may mắn duy nhất là cửa phòng khách không bị vỡ. Nước chỉ có thể tràn qua khe cửa. Và vì nước lũ không cao đến tầng 311, tôi an toàn hơn rất nhiều so với các cư dân ở tầng thấp. Tôi chỉ có thể ẩn nấp trong không gian trống cạnh ghế sofa, dựa vào tường ngồi. Cả người tôi ướt sũng. Tầm nhìn mờ mịt. Mùi hôi thối nồng nặc trong mũi. May mà vali của tôi còn khá nguyên vẹn. Đây là vật dụng duy nhất tôi cứu được. Trong vali có thức ăn đơn giản và nước. Còn có một số thuốc. Tôi không cố ý mang theo chúng, mà là chỉ có thể mang theo chúng, không thể mang gì khác. Đột nhiên, một tiếng nổ lớn vang lên từ đâu đó. Tòa nhà lại nghiêng thêm một chút. Trần nhà vỡ ra. Tôi vô vọng nhìn lên trần nhà. Mà phòng khách, một nửa chân phòng khách đã hoàn toàn bị vỡ.
Trên cao là bầu trời đen kịt và mưa to như chút. Giống như một cái miệng quái vật khổng lồ. Tôi không dám nhìn thẳng vào bầu trời ấy. Cảm giác thật khó thở. Tôi chỉ có thể nhìn sang hướng khác. Quay đầu, tôi nhìn thấy thế giới bên ngoài ban công. Đó là một cảnh tượng kinh hoàng. Cơn sóng lũ gầm thét ào ạt. Mọi thứ trên đường đi đều trống rỗng, được cuốn theo cùng với vô số tòa nhà, cây cối và xác chết. Cứ thế trôi về phía nam. Không biết đã mang theo bao nhiêu sinh mạng. Cảnh tượng tuyệt vọng này khiến tôi tâm trạng hoàn toàn sụp đổ. Cơn ác mộng đuối nước 3 năm trước giờ đã được phóng đại vô hạn. Tôi rõ ràng có thể thở, nhưng lại cảm thấy không thể thở được. Tôi nghĩ đến cái chết. Con người khi đối mặt với thiên tai thật là bé nhỏ. Chắc chắn tôi không sống nổi. Tôi không thể vượt qua cơn ác mộng 3 năm trước, cũng không thể thoát khỏi tòa nhà đang nghiêng này. Hy vọng bố mẹ tôi có thể sống sót. Họ đã lên núi Hải Tâm, chắc chắn sẽ an toàn, không thể bị nước lũ nhấn chìm. Nghĩ như vậy, tôi cảm thấy yên tâm phần nào. Tôi hít một hơi thật sâu. Tôi lấy hết can đảm nhìn lên bầu trời bên ngoài trần nhà. Đột nhiên cảm thấy có điều gì đó không ổn. Tôi ngạc nhiên phát hiện, lúc này bầu trời dường như thiếu điều gì đó. Nước lũ thật sự đã đến. Cơn sóng lũ gầm thét ào ào. Mọi thứ trên đường đi đều bị hủy diệt. Con người thật nhỏ bé khi đối mặt với thiên tai. Quả thật, con người quá yếu ớt. Tôi hít một hơi thật sâu, lại lấy hết can đảm nhìn lên bầu trời bên ngoài trần nhà. Đột nhiên cảm thấy có điều gì đó không ổn. Tôi ngạc nhiên phát hiện, lúc này bầu trời dường như thiếu điều gì đó. Lúc này, bầu trời đang đổ những cơn mưa khiến tôi sợ hãi nhất. Tuy nhiên, khi nhìn kỹ, lạ thay, không có mưa. Bầu trời trắng xóa. Cơn mưa đã ngừng. Mưa đã ngừng rồi, nhìn đi. Tiếng la hét vui mừng từ bên cạnh truyền đến. Sau đó lan ra khắp tòa nhà. Tôi cố gắng đứng dậy. Phát hiện dù tòa nhà vẫn ổn định, nhưng cơ bản đã giữ được thăng bằng. Hơn nữa, cơn sóng mạnh nhất cũng đã qua. Tòa nhà đã trụ vững. Không sao rồi, không sao rồi. Chúng ta còn sống. Những người hàng xóm sống sót. Tiếng vui mừng không ngừng vang lên. Họ động viên nhau. Vì tầng 31 là tầng cao nhất. Vậy nên mỗi căn phòng đều có rất nhiều cư dân từ các tầng thấp đến. Tầng 31 náo nhiệt vô cùng. Tôi nghĩ thầm, hóa ra xung quanh tôi vẫn còn nhiều người sống sót. Lúc này, tôi bỗng cảm thấy được truyền cảm hứng. Nước mắt không kìm được mà trào ra. Khao khát được sống sót trong tôi lại càng mạnh mẽ hơn. Tôi phải lên núi Hải Tâm. Tình hình hiện tại tuyệt đối không an toàn. Vì trước đây cũng đã có lần mưa ngừng rồi lại tiếp tục. Đó chỉ là thiên nhiên tạm dừng thôi. Tôi phải rời khỏi đây. Tôi cũng hiểu, tôi không thể cứ trốn một mình được nữa. Trốn thì dù sống sót bao lâu, cuối cùng vẫn không thể thoát ra. Tôi phải dựa vào sức mạnh của mọi người. Ngay lúc này, ngoài cửa có tiếng khóc. Nhà ai có thuốc hạ sốt? Con tôi sốt cả đã 2 ngày rồi. Bây giờ càng nghiêm trọng hơn. Có người đang gõ cửa từng nhà để xin thuốc. Tầng 31 lại ồn ào. Rất nhiều người chạy ra ngoài kiểm tra. Tôi là bác sĩ. Tôi vốn có thuốc ở nhà. Nhưng vừa rồi bị lũ cuốn đi. Tôi vừa uống mấy ngụm nước đỏ. Cảm giác đau bụng dữ dội. Có ai có thuốc giảm đau không? Tôi còn có gạo đây. Mọi người ăn vài miếng đi. Họ tụ tập lại với nhau, vẫn nghĩ đến việc giúp đỡ nhau. Chắc sức lực quá hạn chế. Trước thảm họa này, sức mạnh của một người thật sự quá nhỏ bé. Chờ đợi cơn mưa tiếp theo. Tất cả những mặt tối của nhân tính đều là giả. Chúng ta phải đoàn kết lại để tự cứu mình. Tôi có thuốc. Ai cần thuốc không? Tôi mở cửa bước ra ngoài. Mọi người đều ngạc nhiên. Họ chắc chắn không nghĩ trong căn phòng này lại có người. Tôi ôm thùng thuốc chống thấm nước. Trong đó có đủ các loại thuốc thông dụng. Cảm ơn bạn đã giúp chúng tôi giải quyết tình huống khẩn cấp này. Người phụ nữ ôm đứa trẻ khóc nức nở. Bên cạnh là một người đàn ông cao lớn, hiền lành và lý trí lên tiếng. Có thuốc là dễ rồi. Tôi sẽ cho đứa trẻ uống thuốc trước. Tôi nhìn anh ấy. Anh ấy mỉm cười với tôi là bác sĩ của Bệnh viện Nhân dân. Bán nguyệt tử tôi ở phòng 3106 ngay bên cạnh bạn. Cảm ơn bạn đã cung cấp thuốc.
Tôi gật đầu chào, tôi tên là Miêu Hải Tinh. Trong lúc này, dù là ích kỷ hay vĩ đại, chúng ta chỉ mong sống sót. Chúng ta đều phải sống sót. Vì vậy tôi nói với mọi người, chúng ta phải rời khỏi đây. Mưa chắc chắn sẽ tiếp tục. Chúng ta không thể chờ nó tạnh. Mọi người nhìn nhau. Tôi cảm thấy nhiều người đã đoán được. Mưa chắc chắn sẽ tiếp tục. Chỉ là không ai muốn nói ra. Bán Nguyệt Tử đồng ý nói, quả thật không thể chờ đợi. Miêu Hải Tinh, bạn nghĩ sao? Chúng ta tìm một chiếc thuyền đi ra khu vực đông nam đến núi Hải Tinh. Lợi dụng lúc mưa ngừng, nước lũ lắng xuống, chúng ta sẽ có cơ hội đến núi Hải Tinh. Mọi người nhìn nhau, có người đồng ý, cũng có người do dự. 20 cây số đấy. Nếu giữa chừng lại có mưa lớn thì sao? Bán Nguyệt Tử suy nghĩ một lúc rồi nói, bây giờ tòa nhà đã nghiêng rồi. Nếu mưa to tiếp tục, nếu nước lũ dâng nhanh, tòa nhà chắc chắn sẽ sập. Chúng ta đã hết thức ăn. Dù có thể cứ trốn trong tòa nhà, cuối cùng chúng ta cũng sẽ chết đói. Không bằng liều một lần. Bán Nguyệt Tử đã suy nghĩ rõ ràng. Anh ấy và tôi có chung suy nghĩ. Lúc này một người đàn ông to lớn đứng ra. Tôi là vận động viên lướt ván. Chỉ cần có thuyền, tôi có thể lái thuyền. Vậy vấn đề duy nhất còn lại là thuyền. Một chàng trai khác cũng có ý tưởng. Chúng ta ở miền Bắc, có một nhà máy đóng thuyền ở thượng nguồn. Nước lũ chính là từ đó đổ xuống. Chắc sẽ có một số thuyền bị cuốn xuống. Phía bắc của tòa nhà chắc chắn có thuyền. Quả thật như vậy. Chúng tôi tìm thấy một chiếc du thuyền đậu ở ban công phía bắc của tòa nhà. Nhìn khá nguyên vẹn, không bị hư hại. Không có dấu hiệu bị phá hoại. Vậy là mọi người quyết định xuất phát ngay. Ai muốn đi với chúng tôi đến núi Hải Tinh? Tất cả đều lên thuyền. Một số hàng xóm sợ hãi, không muốn rời đi, quyết định ở lại chờ cứu hộ. Thuyền thuận lợi tiến về phía trước. Là người sợ nước nhất, tôi thu mình trong một góc của thuyền, cảm thấy rất bất an. Trước mắt là biển nước mênh mông, cả thành phố đã bị ngập. Nhìn mà tôi sởn gai ốc. Bán Nguyệt Tử đi tới hỏi tôi, bạn sao thế, có chỗ nào không thoải mái không? Tôi cố gắng nở một nụ cười an ủi. Không sao, chỉ là hơi chóng mặt khi đi thuyền. Nhưng ngay lúc này, một tiếng sấm chớp vang lên. Một tia chớp xé ngang bầu trời. Mây đen bị gió thổi cuộn lên, chưa kịp phản ứng. Cơn mưa lớn ập xuống. Nước mưa tát mạnh vào mặt tôi. Nhanh lên, nhân lúc nước lũ chưa tới. Chúng ta phải đi nhanh. Tôi cầu nguyện trong lòng, hy vọng nước lũ sẽ không đến. Đáng tiếc trời không nghe lời. Chưa bao lâu, chúng tôi đã nghe thấy tiếng nước. Là nước lũ đang đến. Nó thật sự đến rồi. Tốc độ thuyền không thể so với nước lũ. Với sức mạnh như chớp, nước lũ lao tới, như con sóng dữ. Con sóng đầu tiên đập vào chúng tôi. Con thuyền của chúng tôi bị sóng dữ đánh vỡ. Tôi cảm thấy như cả người bị đẩy văng ra. Nhưng lại được Bán Nguyệt Tử nắm chặt. Nắm chặt tôi đừng buông ra. Tôi hoảng sợ, nước mắt cứ thế tuôn ra. Cố gắng tỉnh lại, Miêu Hải Tinh. Rồi làn sóng khổng lồ thứ hai lại vô tình đánh vào chúng tôi. Nó đánh vào tôi khiến tôi ngất đi. Mất ý thức. Trước mắt tôi là một màu tối đen. Tôi ở đâu? Tôi chết rồi sao? Tuy nhiên, bên tai tôi vẫn nghe thấy một giọng nam. Tỉnh lại đi, cô gái, cố gắng lên. Tôi mở mắt ra, nhưng lại thấy Bán Nguyệt Tử đang nhìn tôi đầy quan tâm. Cô gái này, cuối cùng cô cũng tỉnh rồi. Cô vừa ngất ở cửa siêu thị. Siêu thị, tôi giật mình. Nhanh chóng nhìn xung quanh. Lúc này tôi lại ở cửa siêu thị. Không phải tôi đang ở trên thuyền sao? Liệu tôi có vừa nhìn điện thoại và thấy là ngày đầu của cơn bão? Lạ thật, tôi đã quay trở lại ngày đầu tiên của cơn bão. Vậy tất cả những gì tôi vừa trải qua, cơn bão và lũ lụt, chẳng phải chỉ là một giấc mơ sao? Bán Nguyệt Tử nhìn tôi với vẻ ngơ ngác, giải thích về việc tôi ngất đi như thế nào. Hóa ra trước đây đã có một đợt nắng nóng kéo dài, cuối cùng thì trời cũng mưa. Anh ấy vừa cảm thán trời mưa thật tuyệt. Nhưng tôi lại đột ngột ngất đi.
Có lẽ do trước đó quá nóng, tôi bị say nắng. Tôi vẫn còn hoảng loạn. Cảnh tượng bão lũ tận thế vẫn còn rõ mồn một trong mắt tôi. Làm sao có thể là mơ được? Đột nhiên tôi nhìn Bán Nguyệt Tư, muốn xác nhận một chuyện. Bán Nguyệt Tư, anh không nhận ra tôi sao? Bán Nguyệt Tư nhìn tôi với vẻ khó hiểu, chúng ta đã gặp nhau trước chưa? Sao cô biết tôi tên là Bán Nguyệt Tư? Cô là bác sĩ của Bệnh viện Nhân dân, sống ở khu dân cư Hải Tinh, tòa nhà Anh, phòng 3106 đúng không? Đúng rồi, sao anh biết những điều này? Chúng ta có quen nhau không? Đúng, thông tin trong giấc mơ là chính xác. Những gì tôi vừa trải qua tuyệt đối không phải là một giấc mơ bình thường. Có thể đó là một giấc mơ tiên đoán. Tôi lo lắng nắm chặt cánh tay Bán Nguyệt Tư, nói nghiêm túc. Những gì tôi sắp nói, có thể anh sẽ nghĩ tôi điên. Nhưng xin anh tin tôi. Thời gian chuẩn bị cho chúng ta không còn nhiều. Chúng ta phải hành động ngay lập tức. Lần này tôi phải sống sót.